Sáng nay thì Vinh sẽ bắt tàu Shinkansen để đi Hiroshima từ Osaka. Cái quãng đường thì rất là dài ha. Nếu mình đi xe thì là 4 tiếng, nhưng mà nếu mà đi tàu nhanh thì mất khoảng 1 tiếng rưỡi 2 tiếng thôi, rất là thuận tiện. Ở khu vực tàu thì có bán rất là nhiều đồ ăn. Sáng nay thì Vinh dậy sớm lắm, 5 giờ rưỡi sáng là Vinh dậy rồi. Còn bây giờ mình sẽ đi quanh khu vực của tàu, mình chọn những cái đồ ăn nhanh, những bento Nhật thì họ hay ăn những cái phần cơm hộp á. Mà mọi người cơm hộp nhưng mà topping là ngon lắm lần nha. Thì Vinh mua cái gì gọn gọn rồi Vinh lên tàu Vinh ăn. Chuyến tàu của Vinh là 7 giờ 34 phút nè. Mình sẽ đi qua các thành phố từ Shin, Kobe, Himeji, Okayama, rồi Fukuyama, Hiroshima. An toàn ở trên tàu rồi, bây giờ mình ăn sáng nè. Mỗi hôm là Vinh cứ mở từ bên này là Vinh xé ra, xong lát hồi nó bị nát cái rong biển. Và trời thiệt đúng là mình không có chịu đọc á. Họ sẽ có chỉ mình các bước nha, 1, 2, 3, có số mọi người thấy 1 nè, 2 ở chỗ này nè, 3 ở đây nè. Mình cứ thế mà làm nha. 1, ok, xong số 1. Số 2 là từ đây. Số 3 mình kéo tiếp. Trời ơi, đơn giản thế thôi mà mấy lần trước là mình xé ngang xé dọc. Bây giờ cái cục onigiri, cục cơm của Vinh nó ngon lành quá rồi. Bên trong là nhân trứng cá tuyết luôn. Vinh đã đến Hiroshima rồi và các bạn ơi, phải thiệt sự nói là đi tàu Shinkansen Vinh rất là thích luôn. Không có một tiếng động nào hết. Chính xác thời gian đi từ Osaka đến đây là 1 tiếng 20 phút. Đúng bon giờ luôn, cứ chính xác giờ là đến và đi. Rồi, giá vé đi một chiều là 2,5 triệu nha mọi người. Xem ra thì khá là mắc, vé 2,5 triệu là bằng vé máy bay thông thường mình có thể đi từ Nhật Bản qua Hàn Quốc nha. Cho nên là mình đi đến và mình đi về mất sẽ khoảng 5 triệu tiền vé Shinkansen, chỉ đi trong 1 tiếng 20 phút thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá Hiroshima nha. Hiroshima còn rất là nổi tiếng với môn thể thao baseball, bóng chày. Hào cũng là biểu tượng đồ ăn truyền thống, món đặc sản ở tại Hiroshima nha. Hào ở đây là cực kỳ ngon. Hôm nay Vinh đi thì có người Nhật, bạn của Vinh dẫn Vinh đi tour ở Hiroshima, và tour này 1 triệu một người. Mình có hướng dẫn viên đi trong khoảng 80 phút. Nhóm của Vinh ngày hôm nay là đi nhóm nhỏ, khoảng 8 người thôi. Và người Nhật thì họ rất là kỹ nha mọi người. Vinh phải nói cái điều này bởi vì Vinh rất là thích cái phong cách này, đó là họ luôn luôn đúng giờ. Nếu mà họ có hẹn với mình là 10 giờ rưỡi bắt đầu tour á, là bắt đầu 10 giờ là họ đã đến trước rồi, và 10 giờ 15 là đứng đây đợi sẵn, chứ không có kiểu là người này chờ người kia. Văn hóa họ rất là đúng giờ và tôn trọng lịch sự đối với người khác. Vinh rất là thích cái điều này ở người Nhật. Một trong những mục tiêu của Vinh ngày hôm nay là ăn món Okonomiyaki Hiroshima, món bánh xèo kiểu Hiroshima rất là nổi tiếng. Và món hàu ở đây cũng được đóng gói. This is my family, my husband and my son. He is junior high school student. And do you know this one? Sure. Yes, it's really good. He loves shogi and Japanese chess. And I love animals. I went to Singapore too. Singapore. I enjoy there. Thank you for listening to my introduction. Okay, so now we explain our tour. We are here right now. We will walk around 18 minutes at the park. For the first part of the story about the one survivor of this building.
This building looks new, but it was built before that. So only one second. So it's based on his story. And then the second part is about the Hiroshima's powerful recovery. And we will watch 5-year videos. We have time today. So usually we will watch every 5 videos outside. But today we will watch the last one we watch here. Okay, and today is very hot, so do you have lyrics? I'm okay. Trời, Vinh gặp gỡ cô tour guide rồi. Cô giới thiệu về bản thân, về gia đình và về sở thích. Xem rất là dễ thương nha. Đoàn Vinh hôm nay tổng cộng đi là 1, 2, 3, 4, 5 người thôi. Group nhỏ. Và sẽ có vài phần ở trong cái chương trình tham quan ngày hôm nay. Đầu tiên là mình sẽ tham quan cái phần di tích còn lại và hiểu về lịch sử của thành phố trước khi mà bị bom nguyên tử ha. Building này phía trên là mới ha, nhưng mà ở dưới này thì là cái phần cũ nè và còn giữ lại nguyên vẹn sau khi bị phá hủy bởi bom nguyên tử á. Thì đây là phần cũ mà còn lại nguyên vẹn. Ở trên này thì họ xây mới rồi. Cái trần nhà di tích còn đọng lại nè, để nguyên luôn. Phần 2 của chương trình thì mình sẽ đi xem thành phố và sự phát triển trở lại sau khi bị tàn phá. So very close. Cái chỗ Vinh đứng là cách cái chỗ rơi bom là khoảng 100 mét thôi. Và quả bom thì rơi từ khoảng cách là khoảng hơn 600 mét, rơi từ trên hông rơi xuống thôi. Đây là cái chỗ Vinh đứng rất là gần. Đây là người còn sống duy nhất ở trong cuộc thả bom. Quả bom được thả vào ngày 6 tháng 8 năm 1945. Đây là hình ảnh vào lúc 10 giờ. Sau cái lúc thả bom là 2 tiếng đồng hồ. Người thấy cái sự tàn phá như là lấy đi sự sống của toàn thành phố luôn. Và khu vực này hồi xưa là trung tâm chính trị và hành chính của Hiroshima. In the office for the fuel. Tòa nhà mà Vinh đang tham quan á, là tòa nhà trước đây là bán kimono. Mình sẽ được phát cái kiến VR này khi mình đi ngoài trời và nhìn vào đây để xem ha. Hôm nay là mình theo dõi cái kính VR này theo cái lời kể và câu chuyện của người sống sót duy nhất ở trong cuộc thả bom nguyên tử đó. Coi xong thì buồn quá mọi người ơi. Trước đây thì đây là một cái nơi rất là sầm uất, khách sạn, nhà hàng, trung tâm mua sắm, là điểm trung tâm và rất là nhiều người sinh sống ở đây, hoạt động như những ngày bình thường. Nhưng mà lúc 8 giờ 15 phút thì quả bom nguyên tử ở trên trời thả xuống ha. Trong cái kính này thì họ tái hiện lại cái cảnh đó để mà mình xem trước và sau khi cuộc thả bom thì thành phố nó trở nên như thế nào. Cái người sống duy nhất của mọi người lúc đó là ổng đi xuống dưới tầng hầm, ổng lấy giấy tờ. Lúc đó là cái sự việc nó xảy ra phía bên trên mặt đất. Ổng may mắn như thế nào đó, xong ổng lại trở lên được mặt đất và thấy mọi việc nó đã xong rồi ha. Thành phố là trở nên hoang tàn ha, chỉ vài phút sau đó thôi. Đây là tòa nhà họ giữ lại nè, cũng còn được lại cái sườn, chứ tất cả mọi thứ đều đã bị thiêu trụi hết rồi. Và họ giữ cái tòa nhà này cũng là biểu tượng của hòa bình. Mọi chuyện thì đã xảy ra rồi ha, nhưng mà người dân ở đây thì họ muốn cái nơi này trở thành cái biểu tượng hòa bình và trông vào tương lai tốt đẹp hơn. Tòa dome này trước đây là biểu tượng của Hiroshima, rất là nổi tiếng, nơi mà trưng bày các sản phẩm của Hiroshima. Và mọi người thấy cái bậc thang ở dưới nước đó đi lên trên bờ, bởi vì nơi đây hồi xưa là nơi giao thương thủy triều lên xuống từ 2 đến 4 mét ở tại Hiroshima, cho nên là cái bậc cầu thang này rất là quan trọng. Phía sau thì mình thấy cái tòa nhà màu nâu á, là thay thế cho cái tòa dome này ha, là dời vị trí đó là trưng bày những cái sản phẩm của Hiroshima ở trong cái tòa mới này màu nâu được xây sau, và họ vẫn giữ lại cái tòa cũ này để đây.
Đây là chỗ đài tưởng niệm. Người Nhật thì họ cái tinh thần phục hồi rất là nhanh ha mọi người. Khoảng sau vài ngày thôi, sau cái cuộc tàn phá thì họ đã bắt đầu xây dựng cầu, thiết lập lại như bình thường rồi, và sau khoảng 2 đến 4 tháng thì dần dần mọi thứ trở lại bình thường. Bởi vậy mình mới thấy là người Nhật mình để họ ở cái tinh thần vượt qua được những cái khó khăn. Cái video thứ 3 là video đau lòng nhất ha. Mình còn video thứ 4, video thứ 5. Video cuối cùng sẽ là cái sự phục hồi của Hiroshima. Từ những cái bậc thang này hướng lên cái hướng vào cổng chính của tòa đôm. Like this. One of them, maybe below. Nơi đây thì năm 1969 được UNESCO Thế giới công nhận là di sản. Họ vẫn muốn giữ lại cái nơi này để trở thành biểu tượng hòa bình. Sau cuộc chiến tranh thì hầu như người Nhật thay đổi rất là nhiều, và họ đã cố gắng sửa những cái lỗi lầm của quá khứ cho đến tận ngày hôm nay. Có nhiều người thì họ kiểu như cả đời cống hiến cho những cái điều mà họ nghĩ là họ đã làm sai trong quá khứ và luôn luôn cố gắng để sửa sai. Atomic Dome này được xây dựng bởi kiến trúc sư người Séc, và kiến trúc châu Âu là cái biểu tượng của Hiroshima trước khi quả bom diễn ra. Cái điểm màu trắng, tòa nhà màu trắng là cái nơi mà Ground Zero bom rơi xuống, cách khoảng 160 m thôi là cái tòa đom bên này. Và nhiều người ta thắc mắc tại sao là với cái sức tàn phá khủng khiếp như vậy mà tòa đom vẫn còn tồn tại được. Thì đó, mình sẽ coi ở cái video thứ 4. Thấy là cái đỉnh, cái chóp trên kia nó vẫn chống lại được cái sức nhiệt của quả bom nguyên tử. Hồi nãy mình nghe là đâu đó khoảng 4 cho tới 7 lần nóng hơn sức nóng của mặt trời. Rất là khủng khiếp. Đi xem thì mình hiểu rõ hơn về lịch sử. Chiến tranh thì buồn bã quá mọi người ơi, này mình nhắc lại cái cuộc chiến tranh thế giới thứ 2. Nhưng mà thôi mình nói chuyện vui đi, và những cái điều về tương lai. Sau cái sự buồn bã của quá khứ thì người Nhật tại 2 tỉnh Hiroshima và Nagasaki, những người sống sót sau đó thì họ được 100% tiền viện phí. Bất kể là bệnh gì thì đến bệnh viện đều được chữa và không có tốn tiền ha mọi người. Đây là mình tiến về video thứ 5, video cuối cùng trong buổi tour quan trọng ngày hôm nay ở tại công viên Hòa Bình. Chỗ này mình có một cái monument để tưởng niệm trẻ em. Đặc biệt là có một cái cô bé rất là nổi tiếng, Sasaki. Câu chuyện của cô là trở thành niềm cảm hứng bởi vì cô cũng là nạn nhân của cuộc chiến tranh lúc 2 tuổi ha. Mà bị ảnh hưởng thì sau đó 10 năm thì cũng có cancer, cho nên là không có vượt qua được. Bởi vì cái cuộc chiến tranh nó để lại cái hậu quả nặng nề, không phải là những cái người ảnh hưởng trực tiếp trong cái cuộc thả bom đó, mà sau đó hàng chục năm thì những cái thế hệ về sau cũng sẽ bị ảnh hưởng. Mình thăm cái điểm cuối cùng này là một cái đài tưởng niệm một trục thẳng hàng với lại cái chỗ đom hồi nãy, và họ có cái ngọn lửa lúc nào cũng bùng cháy ở bên kia kìa. Xong tour rồi, tour hay quá mọi người ơi, và các bạn đến Hiroshima thì nhất định là mình phải tham gia tour này. Mình thấy nó rất là quan trọng và nó được minh họa bằng hình ảnh nè, và có hướng dẫn viên nói tiếng Anh rất là tốt để mình nghe, để mình hiểu rõ thêm, nó sẽ hay hơn rất là nhiều so với việc là mình chỉ đi tham quan phía bên ngoài nha. Giá thì đó hồi nãy mình nói là khoảng 1 triệu đồng một người cho 80 phút, nhưng mà rất là xứng đáng và rất là hay. Thông tin thì các bạn nhớ chia sẻ với Vinh thêm nha. Đây là Vinh đi du lịch thôi chứ Vinh nghĩ là sẽ có vài thông tin là Vinh không có nắm được hết, nhưng mà mọi người xem thì chia sẻ cùng với Vinh để cho các bạn mà thích du lịch thì mình có cái đề tài cũng như là những cái thông tin bổ ích hơn để mình chia sẻ với nhau. Ở đây Vinh thấy có cam ngon nha, và Vinh sẽ ăn kem đá nha, kem đá Hiroshima chanh đây, rồi mình uống nước cam. Rồi, cho nó giải khát. Can I have one orange juice? Orange juice? And 3 lemon sherbet? Lemon sherbet, okay. Cái quán xinh ha.
ngay bên bờ sông thôi. Phía bên phải của Vinh là có một cái bến thuyền để mình có thể đi trên sông này mình ngắm cảnh nữa mọi người. Thank you. Cam ở đây ngọt ơi là ngọt. Hoành tráng cho mọi người. Từ chỗ công viên Hòa Bình, Vinh đi đến thăm cánh cổng mặt trời Tori ở đây là một điểm rất là nổi tiếng. Rồi, cánh cổng phía xa xa kia kìa. Bây giờ mình đi phà qua đó xem. Này camera zoom cũng không tới luôn, xa lắm. Phà này Vinh mua vé là 500 yên một người, chiều đi chiều về luôn. Lúc này là thủy triều dâng lên rồi, cho nên mình đi phà, mình ngắm cánh cổng nó sẽ có cái view đẹp hơn. Đi phà xong mình đến đảo Miyashima. Đảo này cũng nổi tiếng với lại Nai. Nai ở đây thì thoải mái luôn, tự do tự tại. Đây nè, hello Nai. Selfie với Nai nha. Rồi, cho xin tấm hình. Đi phà xong thì Vinh đến đảo Miyashima ở đây để đi dạo ở trên đảo và ăn đặc sản địa phương. Ở trên đây có nai nổi tiếng giống bên Nara mọi người. Nai ở đây thả rong hoàn toàn là tự nhiên nè. Thấy mấy chú nai ung dung tự tại, chứ nai chỗ khác là sợ người hết. Giờ Vinh sẽ đi thuê kimono xong rồi đi vào đền thờ, xong sau đó sẽ thăm cổng Tori. Rất là nhiều đồ ăn đặc sản ngon. Bắt đầu thấy hào rồi đó. Mọi người thấy đảo này người ta đi cả gia đình, cũng phù hợp cho mình đi. Các bạn nhỏ thì có thể chơi đùa, giao lưu với Nai. Vinh thấy khung cảnh ở đây rất là bình yên, kiểu cũng đông du khách nhưng mà có một cái không khí nó trong lành và nó yên bình, không có ồn ào nha, rất là dễ chịu. Bởi vì bên cạnh có nước, có núi, cho nên là cảm giác của mình nó rất là thoải mái. Nhiều đồ ăn ngon quá nè. Đi Nhật đó mọi người, chỗ nào cũng khác nhau hết. Đồng ý là họ tổ chức quy hoạch giống nhau, phố cổ, hàng quán, nhưng mà mỗi một vùng đó, họ sẽ có những cái món đặc sản riêng, cũng cùng một món đó, nhưng mà cái hương vị như là nguyên vật liệu của mỗi vùng đó, họ sẽ có những cái đặc trưng riêng. Yukata của Vinh ngày hôm nay Vinh thuê ở một địa điểm rất là địa phương ngay ở trên đảo luôn. Và mọi người nhìn phía sau lưng của Vinh thích cái hoa văn này rất là đẹp. Và bà thắt cho Vinh cực kỳ đẹp luôn. Có thêm chiếc túi để đựng đồ nha. Kiến đồ nè, điện thoại đồ nè, máy chụp hình nè. Quá nhiều thiết bị. Ok. Rồi, bây giờ Vinh chỉnh tề rồi. Xong chưa? 1, 2, 3 hô biến. Ta-da! Vinh thành người Nhật rồi đây. Biết được Vinh chưa mặc cái màu đỏ bao giờ ấy. Hôm nay mặc cái này cho nó khác. Tiệm này Vinh thấy dễ thương quá à. Ở trong hẻm luôn á. May là có anh bạn người Nhật ảnh chỉ vào đây. Đồ này hồi nãy Vinh lựa nè, đó, để lựa. Bên trong nhà nhìn hay. Cho thuê đồ xong thì mình hỏi luôn mấy vụ ăn uống. Có người địa phương chỉ thì chắc chắn là mình sẽ ăn ngon. Đây, hai anh chị đang bàn về đồ ăn. Nhìn ok không mọi người? Còn cái túi
Dép này cũng xinh nè, dép gỗ. Giờ mình đi ăn trưa nha. Trời ơi, ở đây mình ăn hào xong rồi uống cồn mọi người ơi, thiên đường cho những người mê cồn như Vinh. Mình kêu cái ly này là lemon gin cider có cồn. Nặng. Tại bên thì mình ăn đồ sống ăn hào thì mình nên có một chút xíu cồn, cũng hợp lý, ngon miệng hơn. Các bạn không thích uống cồn thì mình uống lemon soda của Hiroshima, ly này cũng rất là đặc biệt. Okay. Japanese whisky, trong này rất là nhiều món rượu Nhật ngon. Wow. Rồi, kết cục tôi lại vào chốn nhậu nhẹt nữa rồi. Ok, Quang Dịch. Đồ ăn của Vinh là một set, trong này có cơm hào, hào chiên và súp hào. Pickle, cái món kiểu dưa chua cũng làm bằng hào. Ok. Hấp dẫn quá. Cái set này bên kêu là 2.600 yen. Itadakimasu. Ngon quá. Cái món đầu tiên mình ăn kiểu như hào khô á, dạng giống như XO á mọi người. Đây là món hào nướng của Vinh, cũng có ở trong set luôn. Cái này mình sẽ ăn chung với lại mayonnaise, chấm chung với hào chiên. Wow. Good. Oshi oshi. Tại sao lại ngon như vậy ta? Hào đây rõ ràng là mập, rồi là thơm ngon béo. Mình nghĩ là hào ở Hiroshima là ngon nhất mà mình đã từng ăn về cái thể loại hào. Tuyệt vời. Món này nóng mọi người cẩn thận nha. Con hào nó mập mà nó béo, chất lượng lắm luôn. Đẹp quá. Nãy giờ là Vinh đi một vòng trên đảo rồi đó. Lúc mà mình cập bến xong rồi Vinh đi thuê đồ nè, thì có nguyên con phố á. Mọi người cứ đi ăn trưa rồi uống cà phê, ăn những món đặc sản và mua những món lưu niệm chỉ có ở tại đây. Xong sau đó là mình sẽ đi vào trong đền. Đúng là cái cảnh ở đây rất là đặc biệt. Đến làm các bạn sẽ thấy cảm xúc liền. Như vậy là đến với Hiroshima thì các bạn thấy là mình có hai điểm quan trọng, đó là công viên Hòa Bình ngay tại trung tâm, và sau đó mình đi đền Tori, ngắm cảnh thiên nhiên ở đây và thưởng thức những tinh hoa đặc sản nhất của vùng Hiroshima. Bây giờ là thủy triều đang rút đi nè, chứ bình thường lúc mà dâng cao thì nước cũng sẽ dâng đến đây ha. Hôm nay là Vinh có một cái lễ cầu nguyện. Vinh sẽ ghi tên và thông tin những cái điều mong muốn của mình, rồi các thầy sẽ làm cho mình. Mình sẽ viết thông tin của mình lên trên này, mong muốn, địa chỉ, tên, rồi để cầu nguyện. Những lá số mà không tốt thì họ sẽ treo lại ở đây.
Đây là hoạt động của Hàn Quốc. Ở trên đảo mình sẽ đi học một món nghề mới, học làm túi lưu niệm. Và mọi người thấy rồi đó, cái chỗ đi vào của Vinh là rất là hay. Một ngôi nhà xinh, có khu vườn rất đẹp. Hello. Cũng may là có anh bạn người Nhật cũng chỉ Vinh đi làm những điều hay ho này, chứ không thôi là mình cũng không biết. Wow, mình thích quá à. Kiểu cũng làm du lịch nhưng mà không có bị quá đông á. Rất là hay. Đẹp quá à, cái nào cũng đẹp hết. Trời ơi, mỗi một cái mẫu vải đều có cái nét hay hết. Yeah, so beautiful, so many. Các bạn thích mẫu nào? Chứ Vinh là nhìn cái nào cũng thích. Chọn từ từ. Vậy rồi, Vinh chọn. Ở trên này Vinh thấy có kim, cây kim rất là to. Không biết may cái gì. Đây là một cái chắc để mình làm đục lỗ hả? Rồi, có cây viết và có tờ giấy. しゃもじライススクープしゃもじは宮島では縁起物です Cái này nó giống như là cái Bộ may mắn. dạng những hình dạng của nó thì sẽ là cái muỗng múc cơm ấy, và nó là cái nổi tiếng của cái đảo, riêng của cái đảo, tên của cái đảo này trong cái đảo của trong Hiroshima ấy, cái đảo là có một Miyajima. Miyajima là tên của cái đảo ở đây à? Miyajima. はいそれでこれに願い事を書いて袋に入れるんです Mình sẽ viết cái điều mình mong muốn xong thì sau đó thì sẽ cho vào bên trong này à? うん Viết cái điều mong muốn bên trong tờ giấy. Cái đây là dùng để cái đây là English. 意味が書いてありますは I see. いよかったら Mình sẽ chọn cái 選んでもいいし自分で書いてもいいですはい Kenko Chochu. 健康長寿 Kenko Chochu. Yes Kenko Chochu. 健康長寿は Yes. これですね Uh-huh. 健康長寿はいじ Mình ゃあ chọn cái điều ước cho sức khỏe và はい sống lâu. 健康 Chochu. 健康長寿健康 Kenko Chochu. はい健康ヘルシー and long life Long life. try うん once ミンクつけて try anh sẽ đóng dấu nhưng anh sẽ ấn xuống cái tờ giấy はいちょ kia. っと試しに Yeah. はいWow, あー very very good nice. Okay. じゃあOK next here Đóng dấu lại. Cái đấy là mình thử thôi, chứ mình đóng dấu lại. あーすごいはい小さんはい Thank あり you. がとうございます Okay. はい OK です Okay. はい OK コンプリート Oh, thank you. Yes. Thank you. This is my gift for you. おー Yes. あ、そうなんだ。あ、バット、そうか、どうしよう。あそこでお線香をあげて、お祈りしてほしいんですよ。 Sau khi mình làm xong rồi thì mình sẽ để lên trên bàn thờ và cầu nguyện. Wow, điều này rất là hay nha. ちょっと自分にする。ワンモア。あ。オッケー。and リン、うんストリータイム。お。ワンモア。ありがとう。Now you can have とか、 Thank you, thank you. Các bạn thân mến, như vậy là Vinh đã có một ngày tuyệt vời ở tại Hiroshima. Ngày hôm nay Vinh đã đặt ra 5 mục tiêu nha. Đầu tiên là Vinh đi công viên hòa bình của Hiroshima nè. Tiếp theo Vinh sẽ đến đảo và tham quan cái cổng rất là nổi tiếng, một trong 3 điểm nổi tiếng nhất ở Nhật Bản, đó là cổng Tori. Điều thứ ba là Vinh mặc kimono, nhưng mà mùa hè thì Vinh mặc yukata.
để đi phố cổ. Thứ tư là Vinh ăn một món đặc sản, đó là món hào ở Hiroshima rất là ngon. Và điều cuối cùng Vinh cũng làm được một món quà lưu niệm, đó là chiếc túi may mắn do chính tay Vinh làm. Như vậy là Vinh đã đạt được mục tiêu 5 thử thách ngày hôm nay ở tại Hiroshima. Hành trình này Vinh nghĩ chắc là Vinh do là đi nhanh và Vinh có người bản địa hướng dẫn. Nếu các bạn đi thì Vinh nghĩ mình nên ở lại Hiroshima một ngày nha. Thì sẽ có nhiều thời gian hơn, chứ đi gấp như Vinh như thế này mà không có sự sắp xếp của người bản địa thì mình sẽ rất là mệt, bởi vì các điểm cách xa nhau. Những cái hoạt động này của Vinh thì Vinh suggest là mọi người sẽ đi trong 2 ngày nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi vlog này của Vinh ở tại Hiroshima. Vinh luôn luôn yêu nước Nhật và rất là mong những tập vlog tiếp theo Vinh lại sẽ được đến Nhật và quay thêm nhiều video nữa cho mọi người xem. Cảm ơn và xin chào tạm biệt nha. Hẹn gặp lại các bạn ở vlog tiếp theo.